Mình sẽ san hết khu đất này để dựng một ngôi nhà mới cho bà cụ. Bà cụ ở trong kia thì cũng khá là chật hẹp.
xem bố làm đấy là Làm được rồi bà. được rồi. Kiếm đi. Đâu thế nào? Ngoài thì Con chơi nhà chú bà có mệt không? cũng bình thường thôi bà. Nhưng mà hôm nay trời nắng quá. Cố gắng nha. Thì nắng quá đến nên là mình cần phải nói Nắng thì nghỉ, Vâng. mát thì làm. Tôi muốn làm cho bà một chỗ rộng rãi thoải mái một chút. Làm dần dần là khát xong. Ừ. Các bác cũng cho khóc cho thầy yên tâm bà. Bà. Tần. Đâu. Mũi cắn không? Không mũi không cắn đâu nhỉ. Trời sắp tối rồi. Con cũng nghỉ ngơi đi. Vâng. Để bà có chân con lợn. Vâng. Chắc con làm cố đốt tí bữa bạn. Vâng. Đổ xong cái móng này thì mai dựng cột nó mới chắc. Vâng. Để mai sớm mai dựng cột bạn. Vâng. Cứ mỗi giờ xong bà làm xong nghỉ sớm nha bà. Vâng. Cho mai cháu cố cho nó xong hết cái móng để mai còn dựng cột bà. Vâng. Bà nghỉ ngơi xong là trông bé cháu nhé. Chúng Lam đi nghỉ với bà đi nhé con. Bye nhá.
Cháu ngoan lắm bà. Trộm vía cháu ngoan, cháu cho em trông lớn nhè. Bao giờ có khỏe không? Cảm ơn hỏi thăm tôi. Hôm nay thời tiết thay đổi là cũng bình thường. Tôi già rồi giữ sức khỏe nha. Vâng, cảm ơn bà nhá. Đau thì con cháu nên phải lo. Hôm nay cháu Dương nó làm cái nhà cho tôi. Vâng. Cho nên là tôi cũng phải trông con cho nó. Coi như là được bà trông con cho nó là tôi rất yên tâm. Và cháu trộm vía cháu ngoan. Cháu ngoan lắm ấy. Vâng. Nó làm có một mình thôi, Vâng. vất vả lắm. Vâng. Thế nó có nhờ ai không bà? Không, có một mình nó khác làm thôi. Thế thương nó quá nhẹ, giống như mình. Đấy. Đứa con nó cũng ngoan. Nó cũng vất vả lắm bà. Vâng. Mà một mình nó phát xây thôi, phát làm thôi. Tôi 10 ngày cũng vừa uống xong, nhưng mà cũng thấy đỡ rồi thì tôi cũng cố gắng coi đứa con cho cháu thì nó phát làm. Thế cháu nó ăn được cái gì rồi bà?
Này thực ra này cháu nó cũng vừa ăn bột vừa ăn sữa. Trộm vía là cháu còn ngoan, cháu ăn được nhỉ. Vâng. Đấy, Ngoan lắm ấy. được bà chồng coi thấy yên tâm quá nhỉ. Vâng. Nó ngoan lắm. Thì người bà có bận lắm, có rảnh không? Cảm ơn bà ở tầm tôi cũng rảnh rảnh thôi. Nếu mà thấy rảnh thì hôm nay bà sang nhà tôi chơi. Vâng, thế tôi cũng rảnh với bạn thì tôi tranh thủ sang chơi với cháu. Thì ở trước xem nhà xem cửa, cháu nó làm như thế nào. Bây giờ còn sớm thì vào sang tôi chơi. Cảm ơn bà. Tôi đi như tôi không có việc ăn chơi thì ăn nhầm. Vâng. Tôi đi cho nó sớm bạn nhá. Bà có sao không đấy? Gần đến rồi bà. Đi tí nữa thôi. Gần đến rồi. Bà bỏ dưa đây xong rồi bế cho tôi để tôi đi đổ dưa. Còn cháu Dương nó làm ở sau nhà ấy. Vâng.
cháu ở nhà cháu. À bà. Ừ. Hôm nay bà sang chơi hả bà? Bà. Thế cháu làm đẹp quá. Vâng. Mấy nào. Đi lúc có. Bà cụ lên chơi với nhà cháu à? Vâng. Bà cụ đi xa có mệt không? Bà cũng không biết đâu, bình thường. À, vâng. Hôm nay chú Lam sang nhà bà chơi à? Ừ. Đi chơi với bà cụ từ lúc chiều bà. Vâng. Thế bà lại có khỏe không bà? Khỏe thôi bạn ạ. À, vâng. Cháu bảo bà ngoại cháu là đi sang nhà bà cụ chơi cho nó thoải mái. Vì là bên này bà cụ cháu vừa ốm dậy ấy. Vâng. Bà cụ đỡ rồi nhỉ. Vâng, cũng đỡ nhiều rồi bà. Thế là tôi cứ bồi dưỡng cho bà ăn tốt rồi. Vâng. Đây cháu đang làm nhà cho bà cụ, mong là sau này bà sẽ có một chỗ nghỉ ngơi bà. Cột cháu lấy đẹp quá nhỉ. Vâng, cột này cột mỡ to mà. Vâng. Bóc vỏ đi càng đẹp. Vâng. Cái này bóc vỏ đi nó mới bền bà. Vâng. Cái mỡ này thì nó tốt đấy. Vâng. Cây nó già. Vâng, cây nó già rồi. Cháu làm này quá cẩn thận này. Vâng. Cháu muốn là làm cẩn thận tiết cô cho bà cụ có chỗ ở bà. Lâu bà sang đi chơi với nhà cháu nhé. Vâng. Bà có rảnh thì bà sang. Vâng. Vậy thì ra ngoài bà uống nước bà. Vâng. Đây nhiều mũi lắm bà. Vâng. Đi bà. Hôm nay có bà chơi với bà ngoại cháu là cháu thấy vui. Vâng. Bà ngoại khỏe rồi định mừng rồi. Vâng. Hôm nay bà rảnh rỗi sang chơi với bà ngoại cháu là cháu thấy vui. Vâng. Bà khỏe, bà đến chơi là bà ngoại cháu cũng vui. Vâng, bà ngồi đấy bà. Ngoan quá, cháu ngoan quá. Vía ngoan. Thế bố đi làm yên tâm nhỉ. Ngoan. Hôm nay trời nắng lắm bà. Nóng lắm. Bà ngoại cháu sang chơi với bà từ chiều à? Vâng, coi như là bà sang cũng sớm rồi. À, vâng. Hai bà có nói chuyện nhà vui lắm. Bà ngoại có dưa à? Đấy, bà ngoại có dưa cho cháu ăn dưa. Vâng. Thế cảm ơn bà nhé. Đấy, bà ngoại với cháu đi rửa tay đã. Rửa. Bà ngồi đây ăn cơm hay ăn dưa với cháu này. Bà ngồi đây bà. Ngồi đây, cháu đi rửa tay đã. Bà ăn dưa đi. Vâng, đi bà mang dưa sang nữa bà. Bà có dưa này ngon quá nhỉ. Cho em ăn nữa. Cho em miếng. Đã ăn hoa quả ngon. Ăn đi cháu đi ăn. Vâng. Ăn dưa đi bà. Đây bà ăn. Cháu ngồi đây. Hôm nay trời nắng quá bà. Nắng mà có quả cũng không sao. Bà đi bà. Ăn đi Ăn dưa đi bà ngoại ơi. Bà cháu ăn đi. Này là dưa của bà cụ à? Dưa của bà ngon nhỉ? Nhìn Dưa của bà thì trồng cũng bình thường thôi mà ngon. Vâng. Trồng ở ruộng à bà? Nằm luống. Là áo của cháu nhỉ. Cây sao bà? Không sao đâu. Bà Ăn nhiều hả bà? bà làm ăn. Bà bảo bác sĩ ăn tốt thì bà ăn tốt để ăn đi. Vâng. Ăn cho nó no vào. Thế bà đi khám là bác sĩ bảo ăn dưa tốt phải không? Bà với cháu ăn đi. Bác sĩ bảo thật mà nói tốt. Vâng. Ở lại chơi với tôi với cháu mấy ngày nhá. Cảm ơn bà. Tôi cũng muốn chơi đấy nhưng mà cái nào nó có bận một tí. Bận thì bận quanh năm lúc nào sang chơi vậy. Bà với các cháu mới trước là thế này là tôi thấy khỏe rồi, cháu ngoan, hai anh cháu lớn nó mừng rồi. Ăn này cháu đòi ăn bà cho nó một miếng. Ngoan nhỉ? Đâu bố bế cho các bạn ăn nhá. Đâu bố yên à. Rồi, chợ buổi chưa gặp rồi nhỉ. Thế bà sang chơi nhà bà cụ từ chiều hả bà? Bà ngoại cũng tên chủ đi như thế là cũng đúng dịp đấy, bà ở nhà mà. Vâng, có hai bà chơi ngay là thấy yên tâm bạn. Cho bà ngoại cháu đỡ chán. Vâng. Ngoại cũng dựng thấy đọc rồi đấy. Mâm quá này. Hai bà ăn chưa đi nhỉ? Bà ăn nhiều mà không? Bà ngoại trồng được bà cứ ăn đi mà. Không có tiền mua đâu. Bà ngoại khỏi ốm chưa bà? Bà thấy có nhiều rồi. Vâng, qua bà. Thế bà phải ăn tốt rồi nhá. Như khỏe. Bà cụ ăn chưa đi bà cụ? Ăn bà ăn.
Nào. Thì nhích vào. Bạn. Giờ mùa này ăn mát nhỉ bạn nhỉ? Mùa hè. Nhưng mà khi là ăn hoa quả mùa này tốt rồi. Vâng. Bà cụ ơi, tí ở đây chơi với bà ngoại cháu. Cảm ơn cháu mời bà thì bà rất quý nhưng bà phải về tắm nhé. Còn Vâng. Thế thì hôm nào rảnh rỗi bà sang chơi một ngày nhé bà nhé. Vâng. bà Chơi một ngày cho nó vui bà. sang chơi với bà với cháu. Vâng. Mấy cháu làm nhà cũng đang vội. Vâng. Lúc biết là cháu đang làm vội rồi. Vâng. Đi ra đây xem cái nền nhà cháu nó làm đây này. Cháu Dương. Cháu làm cái móng nhà cũng xong rồi bà. Là cháu nó cũng tự làm đây là giỏi quá rồi. Đẹp nhỉ. Cháu nó khéo tay lắm đấy bà. Vâng. Nó khắc tự làm đấy. Vâng, thế là tôi cũng thấy các cháu làm được cái này tôi mừng lắm. Vâng. Nó khéo tay mà tinh ý. Vâng. Nên là giỏi đấy bà. Vâng. Thôi bà cứ bồi dưỡng tốt để trông con cho nó để nó yên tâm làm. Tôi cũng mong có cái khỏe. Cháu muốn làm cho bà ngoại một chỗ nghỉ ngơi thoải mái bà. Vâng. Thế là bà có yên tâm chỗ này rồi. Hôm nay trời nắng quá cháu mới xong phần móng nhà thôi. Chắc là phải mai mới dựng cột được. Thời tiết nó cũng râm râm này mát này. Vâng. Tối thì râm ạ, có lúc trưa nắng. Vâng. Mấy hôm nay trời cứ thay đổi. Nhưng mà cháu cũng tranh thủ đấy. Vâng. Một mình làm không được nhanh lắm. Vâng. Làm mãi hết chồng cháu. Vâng. Đây bạn, cái nền này có nhiều đá nên phải san đất ra. Nhìn nó cũng tương đối bằng. Nói chung là đá nhiều nhưng cháu làm rất là giỏi đó. Bà cụ thấy làm có được không bà? Khéo tay này bà thấy tốt đấy. Vâng. Cháu không phải thợ chuyên nghiệp ấy, nhưng là cố gắng là